Chào các bạn, mình là Lan Anh. Hiện tại mình đang làm giáo viên dạy IELTS Speaking. Mình tốt nghiệp trường Đại học Ngoại thương khoa tiếng Anh Thương mại. Và hiện giờ mình cũng là admin của một group 8.0 IELTS Speaking với hơn 20.000 người tham gia. Và mình cũng sẽ là người trực tiếp hướng dẫn các bạn trong khóa học chinh phục 8.0 IELTS Speaking lần này. Khóa học lần này bao gồm 3 phần chính, tương đương với 3 nội dung chính trong kỳ thi IELTS Speaking, bao gồm IELTS Speaking Part 1, Part 2 và Part 3. Khi nói về kỳ thi IELTS Speaking Part 1, mình sẽ tập trung chủ yếu vào phân tích, cách để paraphrase cũng như là sử dụng những từ ngữ học thuật trong kỳ thi này. Về IELTS Speaking Part 2, đây là phần khó khăn nhất trong kỳ thi IELTS Speaking bởi vì các bạn chỉ có 1 phút chuẩn bị và 2 phút nói, mà các chủ đề trong IELTS Speaking thường không quá quen thuộc với người nói. Vì vậy trong phần này mình sẽ hướng dẫn các bạn cách ra ý tưởng, đảm bảo cho các bạn có thể ra được mọi ý tưởng trong mọi đề IELTS Speaking Part 2. Phần cuối cùng là phần IELTS Speaking Part 3, phần này người ta gọi là discussion. Vì vậy, phần này mình sẽ tập trung chủ yếu vào hướng dẫn các bạn đưa ra câu trả lời của mình theo hướng học thuật nhất và không bị hạn chế mặt ý tưởng trong câu trả lời. Dựa vào kinh nghiệm dạy IELTS của mình, rất nhiều học viên đạt điểm IELTS Speaking khá cao, 6,5, 7, 7,5 và thậm chí là 8. Vì vậy mình tin rằng trong khóa học này các bạn sẽ có những cái trải nghiệm tuyệt vời nhất trong việc học IELTS của mình.